在耀祖宗族碑上留名，是所有妖心中夙愿，萧炎决心在耀划分为宝丹、玄丹、金之位，自此易主。Lúc này, ngay khi Dược lão cùng Thần Nông lão nhân dẫn theo mọi người chạy đi, Hồn Sát thấy thế liền quát: chạy đi đâu? Dứt lời, thanh quỷ đầu đao đỏ thẫm vung lên, một đường đao mang liềm phóng ra rồi bổ về phía đám người Dược lão. Thế nhưng, ngay khi nó sắp bay tới người Dược lão, thì bất chợt Tiêu Viêm xuất hiện, hắn mạnh mẽ dùng hai tay chặn lại. Khoảnh khắc đó, chỉ thấy bùm một tiếng, Tiêu Viêm bị hất văng ra xa, rồi đập xuống bên dưới làm đất đá bay loạn xạ, nhiều tiếng nổ lớn vang lên. Tuy nhiên cùng lúc đó, Dược lão đã dẫn theo mọi người biến mất ở phía chân trời. Thấy đám người Dược lão chạy trốn thuận lợi, Hồn Sát cười lạnh lẩm bẩm: mà thôi, đám vô dụng đó chạy thì chạy, để cái mạng người lại cũng được. Dứt lời, hắn quay đầu lại nhìn viên đan dược cửu phẩm trong tay Tiêu Viêm nói: Tiêu Viêm, đưa viên đan dược đó cho ta sẽ cho ngươi toàn thây. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ cười rồi bóp nát bình ngọc trong tay, lập tức lấy viên đan dược kia nhét vào trong miệng. Khi dược lực bạo phát, quần áo trên người hắn trực tiếp hóa thành tro tàn, lồng lân xuất hiện dưới làn da, năng lượng ầm ầm không ngừng bạo phát. Chớp mắt, năng lượng này đã ngưng kết lại thành một bộ giáp bằng tinh thể, khiến hắn hưng phấn lẩm bẩm: năng lượng thật dồi dào. Dứt lời, Tiêu Viêm đột nhiên ngửa mặt gầm lên một tiếng gầm chấn động trời cao, vang vọng không dứt quanh mảnh thiên địa này. Thấy vậy, Hồn Sát cười nói: thú vị, nước cửu phẩm huyền đan lại không cần dược vật phụ trợ, hành động chẳng khác nào tự hủy, nhẹ nhàng không muốn thì cũng đừng trách ta ra tay độc ác. Tiếng nói vừa dứt, chỉ trong chớp mắt Hồn Sát đã tiến sát tới phía trước Tiêu Viêm, huyết sắc đại đao trong tay xé rách không gian, lấy một tốc độ vô cùng kinh người chém về phía Tiêu Viêm. Thấy vậy, Tiêu Viêm lấy ra trọng xích vung lên, không tránh không né mà trực tiếp cứng đối cứng với Hồn Sát. Khoảnh khắc va chạm, từng tiếng nổ lớn ầm ầm vang lên, kình phong sắc bén bắn ra xung quanh, săn bằng cả vùng núi. Sau đó, Tiêu Viêm bị đẩy lùi lại mấy trăm trượng, trong miệng thổ huyết, nhưng hai mắt của hắn lại phấn chấn dị thường. Một kích lúc trước tiêu hao nhiều năng lượng, như cảm giác nóng cháy trong thân thể đã giảm đi nhiều. Thừa dịp dược lực trong cơ thể cuồn cuộn không dứt mà trào ra ngoài, Tiêu Viêm không hề ngán ngại Hồn Sát mà tiếp tục tiến tới. Hắn cũng không dùng bất kỳ đấu kỹ nào, chỉ giơ cao trọng xích trong tay, gầm lên một tiếng rồi đập xuống. Năng lượng cuồn cuộn ngưng tụ thành một mũi nhọn dài gần 1000 trượng, bám trên thân xích, xích mang quét qua, núi non đều bị bổ làm đôi. Cứ thế, hai người ở giữa không trung va chạm vô cùng quyết liệt. Trong tay Tiêu Viêm, trọng xích như thừa sức mạnh mà không ngừng đánh ra. Sau một hồi chống đỡ, sắc mặt Hồn Sát có chút khó coi, huyết đao trong tay múa lên liên tục, tạo thành vô số tàn ảnh để đỡ thế công của Tiêu Viêm. Nhưng mỗi lần trọng xích bổ xuống, thì thân hình hắn lại rớt xuống mấy trăm trượng, làm cho hắn rất khó chịu. Vừa đánh, Hồn Sát vừa nói: ta muốn xem ngươi có thể kiêu ngạo đến khi nào. Cửu phẩm huyền đan tuy cường hãn, nhưng ngươi không có thời gian luyện hóa, năng lượng từ dược lực sẽ phá hủy thân thể ngươi. Đến lúc đó ngươi lấy gì chiến đấu với ta? Nghe vậy, Tiêu Viêm chẳng thèm để ý mà vẫn cầm trọng xích gõ xuống tới tấp, vẻ phấn chấn trong ánh mắt càng ngày càng mãnh liệt. Cuối cùng, ngưng tụ năng lượng kinh người, Tiêu Viêm bổ ra một xích nặng như Thái Sơn đè xuống, cánh tay của Hồn Sát cũng phải tê buốt, kinh khí chấn bay lùi lại cả trăm mét. Sau khi đánh bay Hồn Sát, vẻ hưng phấn trong mắt Tiêu Viêm biến mất, hắn ngửa cổ lên trời cười to một tiếng nói: quá đã, hẹn ngày sau tái chiến. Dứt lời, Tiêu Viêm liền huy động cốt dược sau lưng chạy trốn. Tại hướng mà hắn bay đến, một bóng đen đang nhanh chóng giữ lấy hai người Dược Thiên Dược Linh, nhanh chóng bay về phía trước. Đó đúng là Bắc Vương được Tiêu Viêm chỉ huy thầm mang hai người đi khi hắn đang hấp dẫn sự chú ý của Hồn Sát. Thế vậy, Hồn Sát gầm lớn quát: Tiêu Viêm, cho dù ngươi chạy trốn đến đâu thì nhất định ta cũng sẽ tìm được, lóc thịt ngươi, rút hồn ngươi. Dứt lời, Hồn Sát liềm phóng lên truy đuổi, tạo thành một luồng quang mang, xem huyết tâm này là hắn muốn lấy mạng bằng được Tiêu Viêm. Phía xa, Tiêu Viêm thấy tên kia đuổi theo thì lẩm bẩm: tên này đúng là bám dai như đỉa. Thấy thế, Dược Thiên liền nói: Tiêu Viêm tiên sinh, nơi này còn cách cổ tộc hơn nửa ngày đường, tên kia lại càng ngày càng gần. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, hắn dứt khoát nói: trong hai người các ngươi, một người hãy chuẩn bị tách ra, tình huống cơ thể ta không tốt, nếu mang theo cả hai thì sớm muộn gì Hồn Sát cũng đuổi kịp. Hiện tại, một trong hai người rời đi có lẽ còn có thể bảo mệnh, mục tiêu của hắn là ta, sẽ không truy kích các ngươi. Lời Tiêu Viêm vừa dứt, Dược Thiên và Dược Linh cùng lúc nói: ta đi theo ngươi. Thấy thế, Tiêu Viêm lắc đầu đáp: một màn rất cảm động, nhưng giờ không phải lúc tranh giành. Nghe vậy, Dược Thiên và Dược Linh cũng sững lại. Bất chợt, Dược Linh đánh mạnh một chưởng lên người Dược Thiên, đem hắn chấn ra xa. Tiêu Viêm cũng không ngăn cản, tay áo phất lên đưa Dược Thiên đẩy rơi xuống bầu trời. Âm thanh truyền đi nói: nhanh đi đi thôi. Thấy thế, mắt Dược Thiên đỏ bừng nhìn thân ảnh hai người phía xa, cũng không nói lời vô nghĩa, xoay người rời đi theo một hướng khác. Còn Tiêu Viêm tay ôm eo Dược Linh, hắn nói: người cũng thật quyết đoán đấy. Dứt lời, tốc độ liền gia tăng lao vút đi. Khoảnh khắc đó, ở trong vòng tay Tiêu Viêm, hai má Dược Linh thoáng có chút hồng, bộ dáng lạnh lùng thường ngày cũng nhạt đi rất nhiều. Còn xa xa phía sau Tiêu Viêm, Hồn Sát với vẻ mặt âm trầm, ánh mắt cũng lóe lên nhìn về hướng Tiêu Viêm nói: tách ra sao, ta cũng muốn xem suốt cuộc ngươi có thể chống đỡ đến lúc nào. Dứt lời, hắn không chậm trễ mà tiếp tục đuổi theo Tiêu Viêm.
Trên bầu trời, một đuổi một chạy, liên tiếp giằng co mười mấy canh giờ. Trong khoảng thời gian này, hai người bọn họ gần như là chạy qua nửa cái Trung Châu. Mà theo thời gian trôi qua, tình huống của Tiêu Viêm càng ngày càng không tốt. Luồng năng lượng thực chất như tinh thể vô cùng vô tận, không ngừng tàn phá cơ thể hắn. Dược Linh nhìn sắc mặt ngày càng trắng của Tiêu Viêm thì hốt hoảng nói, Tiêu Viêm tiên sinh. Nghe vậy, Tiêu Viêm liền đáp, nếu tình huống không ổn, ta sẽ giúp người chạy thoát. Không, thể chất của ta có chút đặc biệt, máu huyết có công hiệu làm dịu linh hồn, Tiêu Viêm tiên sinh. Không ngờ ngươi lại còn có thể chất kỳ dị như vậy. Khó trách mọi người lại nói, ngươi có cơ hội bước vào đế cảnh linh hồn, có lẽ là bởi vì thể chất này. Dứt lời, Tiêu Viêm há miệng cắn lên cổ tay Dược Linh, từng đạo huyết sắc theo đó cũng chảy vào trong miệng Tiêu Viêm. Cùng với từng giọt huyết sắc mang vị ngọt khác thường chảy vào trong miệng, Tiêu Viêm nhất thời run lên. Chớp mắt, huyết sắc đã hóa thành một loại năng lượng kỳ dị, khuếch tán ra, cuối cùng dồn lên mi tâm của hắn. Nhất thời, linh hồn đã có chút khô kiệt, lại bất ngờ tràn đầy, còn tốt hơn so với thời kỳ đỉnh phong tự nhiên sinh ra. Trong đại não, Tiêu Viêm chỉ có thể lẩm bẩm, huyết dịch thật kỳ dị. Sau một hồi, Tiêu Viêm mới nhả ra, chậm rãi ngẩng đầu, quét sạch huyết sắc ở khóe miệng, có chút áy náy nhẹ giọng nói, cảm ơn. Dược Linh lắc đầu, đôi mắt xinh đẹp nhìn về phía sau, nhíu mày đáp, tốc độ tinh kia lại tăng lên. Nghe vậy, khuôn mặt Tiêu Viêm cũng khẽ biến đáp, ôm chặt, nơi này cách cổ tộc không xa nữa, đến đó là an toàn rồi. Dứt lời, Tiêu Viêm cốt dược sau lưng rung lên hóa thành một tia chớp, lao về phía chân trời. Phía xa, hồn sát quát, "Tiểu tử, muốn tìm cổ tộc che chở sao? Ta sẽ không cho ngươi cơ hội này." Dứt lời, trên tay hắn, tức thủ ấn biến đổi, đấu khí màu đen phô thiên cái địa tuôn ra, cuối cùng hóa thành một đôi cánh rơi khổng lồ màu đen sau lưng. Ngay sau đó, hắn cắn đầu lưỡi một cái, một ngụm huyết sắc liền trực tiếp phun vào đôi cánh. Hai cánh chấn động, chỉ nghe thấy tiếng xé gió, thân hình tinh kia liền biến mất, không thấy bóng dáng. Lúc thân hình hồn sát biến mất, sắc mặt Tiêu Viêm cũng kịch biến, ôm chặt Dược Linh trong lòng, thân hình trầm mạnh xuống dưới. Ngay khi thân hình Tiêu Viêm vừa trầm xuống, một đạo huyết mang phá nát không gian chém sượt qua đỉnh đầu hắn. Không gian dao động, khuôn mặt lạnh lẽo của hồn sát hiện ra quát, "Tiêu Viêm, ta xem ngươi còn chạy đến nơi nào?" Thấy thế, Tiêu Viêm lắc nhẹ, thân ảnh Tiểu Y cũng hiện ra, mà trên tay Tiểu Y, lôi lăng màu vàng cũng nhanh chóng lượn lờ để đỡ lại một đòn. Nhưng ngay khi Tiêu Viêm chuẩn bị vận dụng lực lượng của Cửu Huyền Kim Lôi, một đạo thân ảnh già nua đột nhiên xuất hiện quát, "Dám lấy mạng người khác trên đất cổ tộc ta, hồn sát, ngươi quá kiêu ngạo rồi." Thanh âm người này vừa dứt, lại có thêm một người nữa cũng tới nói, "Hồn sát, truy sát lâu như vậy, đến địa phận cổ tộc ta cũng nên thu liễm một chút đi." Nghe vậy, bộ mặt hồn sát âm trầm nhìn mấy người kia, trong mắt hiện lên vẻ ngưng trọng lẩm bẩm, "Cổ đạo, cổ tộc Tam Tiêu." Nói rồi, hắn vẫn ra vẻ bình tĩnh đáp, "Mục tiêu của ta chính là hắn, vốn không liên quan đến cổ tộc." "Không thể được à, Tiêu Viêm cũng coi như là một nửa tộc nhân của cổ tộc, sao hắn cho ngươi sao, làm gì có chuyện ấy chứ?" "Hồn sát à, tốt hơn là ngươi lượn đi, giao thủ ở chỗ này không có lợi với ngươi đâu." Tên tiểu tử này, khi ở trong không gian yêu hỏa, ngươi đã lấy đi tấm thân xử nữ của Huân Nhi, chuyện xấu xa như vậy ngươi còn nghĩ có thể giấu được? "Tiền bối, lần này ta tiến vào quý tộc là muốn thông báo rằng dược tộc đã bị hồn tộc tiêu diệt, mà thủ phạm diệt tinh tộc cùng thạch tộc cũng chính là bọn hắn." Nghe vậy, khuôn mặt đang tươi cười của cổ đạo trầm xuống, ánh mắt chuyển hướng sang hồn sát, nhẹ giọng nói, "Quả nhiên là các ngươi làm. Nói nhiều vô nghĩa, yên tâm, sớm muộn thì cổ tộc các ngươi cũng chung số phận giống mấy tộc kia mà thôi. Chỉ sợ các ngươi còn chưa có cái gan đấy. Có gan hay không rồi ngươi sẽ biết, không cần làm nhảm nhiều lời." Dứt lời, hồn sát cười to, cánh rơi sau lưng đập mạnh, thân hình trượt lóe lên, trực tiếp xuyên không gian hiện ra trước mặt cổ đạo. Huyết đao cũng nhanh chóng bổ xuống. Đối mặt với thế công sắc bén dị thường của hồn sát, cổ đạo nhếch miệng cười, bàn tay nắm chặt lại, một thanh trượng bổng rất dài liền hiện ra quát, "Hồn sát, mấy trăm năm nay không giao thủ, dường như ngươi cũng chẳng có bao nhiêu tiến bộ. Nếu không phải tứ ma thánh các ngươi ỷ vào nhân số, cổ tộc Tam Tiên bọn ta cũng không kém chút nào đâu." Dứt lời, côn ảnh vũ động, năng lượng tiên địa xung quanh cũng bị dẫn động, hóa thành vô cùng vô tận côn ảnh hung hãn lao vào đao mang của hồn sát. Nhất thời, cuộc chiến quyết liệt cũng nổ ra. Đến đây thì hết tập 211/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.